khỏe, giới hạnh với trí tuệ thôi. Nó còn giải quyết con đường đó là đưa cái con đường cho mọi người học tập để đưa đến cái đời sống đạo đức, phạm hạnh với trí tuệ. Như ngày xưa Đức Thế Tôn, con người chưa tham sân si là lúa là không cần phải trồng, gặt buổi sáng thì buổi chiều vào, lúa không có trấu ra gặt rồi về nấu ăn thôi, lấy ăn thôi. Từ từ nó lấy bao nhiêu cũng không hết được hết à. Nó ưu đãi cái gì cũng đầy đủ hết rồi, nhưng mà do tham sân si rồi nó mất đi. Đức Phật khẳng định có 8 cái khổ: sanh già bệnh chết, cầu oán ái tặc, hôn khổ, ái biệt ly khổ, cầu bất đắc khổ, đủ ấm sĩ thành khổ. 8 cái đó thì đã hiển nhiên rồi. Có cái sanh, sự già, sự chết đều là khổ thì mình đã thấy đó. Con cũng mong với mọi người từ cái chỗ mà con đi, họ hiểu rất là để kiểm tra trên mạng coi ông này là như thế nào, ông này tu hành gì, pháp môn gì, cây bang hay cái gì, rồi ông họ ra trên rồi họ mới tìm được kinh sách, họ mới nghe được các cái hạnh, rồi họ mới hiểu được kinh sách. Thông qua đó thì cũng giúp cho họ biết được về Phật pháp. Thầy không lấy tiền đâu. Bắt đây. Tiền. Đây là con gặp sư người uống qua đi vào con được. Đấy con chỉ quay là tiếng Anh. Tận cái gì con vào đây 4-5 ngày rồi. Giờ con lại đi rồi. Con
chính mình tu hành. Vâng. Nên là quay hay không quay thì đối với mình cũng không có ngại ngùng, không có lo phải như thế này nữa, mà mình cũng nói với họ là mình người tu, họ tu hành thì quay hay không thì đối với con thì như nhau à. Vâng. Nhưng mà để sao mà mình thấy được cái niềm vui, được cái hạnh phúc á, Vâng. thì mình thế nào cũng được hết. Thì con cứ thoải mái, thế sao con nghĩ là tất cả mọi người là vì cái đó, vì cái nỗi cái niềm vui đấy. Nay đây chẳng hạn như mình phạm tội lỗi gì hay là cái gì mình mới sợ người ta quay chụp hình chứ giờ mình không có cái gì đâu. Mà con cũng muốn nói với khẳng định là nói cho mọi người biết là mình là người tu hành, và chứ mình không lừa dối ai cả. Vâng. Kể cả để mình biết là mình người tu hành rồi, để giữ mình đừng có ra đời nữa. Ở tù miết thì cho tôi chết đi, để tạo cái niềm tin cho bản thân với mọi người đấy là được. Nói vô thường khổ vô ngã thì con cũng hiểu cái đấy. Vâng. Đó, đời sống đó là con thì nói học theo nghĩa kinh, vô thường thì cái đời sống nó thay đổi phút chốc, rồi nó thay đổi, nó già chết. Đó, cuộc đời này mà cũng vô thường mà cũng không vô thường. Vâng. Chứ không phải là cái gì cũng vô thường cả, cái gì cũng có, không phải là tất cả mọi cái đều vô thường cả. Như mọi người thấy hư không này đâu có phanh gì đâu, nó phải thường hàng thường còn. Mọi người có thấy hư không có thay đổi gì đâu. Mình cứ nói tất cả thế gian đấy là cái này là vô thường cả, không phải có cái thường có cái vô thường. Nó là tương đối. Nhưng mà để mình tu hành để mình đạt từ cái vô thường để trở thành cái không vô thường, để mình bất tử thì mình tu hành theo lời Phật thì không có khổ nữa. Nhưng mà tất cả mọi cái theo pháp hữu vi thì đều vô thường. Những như cây cối hay sự sống hay là những cái đó đều vô thường. Sự già sự chết là đã có. Thế là giờ khi mà con là anh mà hỏi như thế thì con đã chứng nghiệm thấy là tất cả mọi người rồi đi đến già chết, không có ai sống mãi cả, đó là vô thường. Thực tế con rồi cũng già chết, mọi người cũng già chết, thấy mọi người như thế là đã mình thấy cái đó là sự vô thường của cuộc đời rồi. Thì mình biết cái đó, nhưng mà có những cái không phải vô thường thì mình cần nỗ lực tu hành theo Phật thì nó không vô thường nữa. Nó gọi chúng đạo ấy. Và đó là trung đạo thì và là nó đạt đến niết bàn thì nó có vô thường nữa. Đó, nhưng mà tất cả mọi cái là có cả vô thường và cả không vô thường ở trong đấy. Cho mình cũng không khẳng định đấy là tất cả mọi cái là đều vô thường. Cái khổ thì sao? Dạ, khổ thì ở đời thì Đức Phật khẳng định có 8 cái khổ: sanh già bệnh chết, cầu oán ái tằng, hội khổ, ái biệt ly khổ, cầu bất đắc khổ, đủ ấm chí thành khổ. 8 cái đó thì đã hiển nhiên rồi. Có cái sanh, sự già, sự chết đều là khổ thì mình đã thấy đó. Đó là chân lý. Chân lý không có ai thay đổi được thì đó là khẳng định như thế là không bất kỳ thì đó là nỗi khổ. Sự khổ ở đó thì mình đã thấy chết, bệnh, mọi người thấy bệnh là khổ. Ở đời mà thấy làm ăn là thất bại hay kiếm hay là cái gì đó đều khổ. Chẳng hạn như yêu đương ai đó mà bị người ta bỏ mình hay cái gì khổ, đúng không? Vâng. Có thực tế đó ở đời mình thấy nghiệm ra như thế là biết được có sự khổ chứ không phải là không có. Tại vì mình nói là mình ở nhà mọi người có người thành đạt hạnh phúc, nhưng mà rồi đến khi nó cũng không chống được già chết, cũng rồi già rồi cũng chết, cũng đều khổ, không thoát khỏi. Ai nói là tôi sinh ra không bị bệnh nhưng mà sống lâu rồi đến đó rồi cũng già chết, chắc chắn đó là cái sự hiển nhiên không ai chống được. Thì thấy có sự khổ, có sự khổ hiện lên ở đó thì nói là tôi sống bất tử, không có. Nhưng mà ai nói bị già mà không khổ thì cái người đó bị gì á. Tất cả người già rồi đều khổ, không làm được nữa, nằm liền chờ con cái cho ăn uống rồi mà nói không khổ thì không có. Nên là già là khổ, bệnh nằm đó cũng khổ. Thì tất cả đó là hiển nhiên chân lý, thì đó là sự khổ nổi lên.
người đời người ta hay là kiểu là động viên nhau là sống tích cực, vui vẻ, tìm vui. Vâng. Nhưng mà thực ra thì khi nó mất vui thì lại sinh ra khổ. Đúng Đúng rồi, không còn vui nữa, nhưng mà trong cái cuộc vui đó là nó ngắn ngủi, rồi. nó không lâu bền. Chẳng hạn như vui hôm nay mai lại chia ly, Vâng. nên là đó là có sự khổ ở đó, thì vô thường khổ, có sự vô thường, có sự khổ. Gọi nhìn thấu ấy. Vâng. Đó là chắc chắn là ở đời là khổ. Vâng. Khổ này thành kể cả mình hoại đi, thân thể này hoại đi mình thấy khổ, chết đau đớn khổ, người thân biệt ly, yêu đương hay là ái đi chiến tranh chết, hay là cái gì người thương bỏ đi khổ. Ái biệt ly khổ. Vâng. Kẻ thù gặp nhau, mình đang như thế này mình gặp kẻ thù tới, hắn lo sợ họ đánh đập, họ chém giết, hay họ cướp bóc của mình khổ, kẻ thù của mình đó tới là hại mình, cái là mình sợ chết, là mình khổ rồi. Mình cầu làm việc những cái gì mà mình cầu, hay cái gì mình cầu mình thành được cái này cái kia mà không thành khổ, đúng không? Ước muốn mình mong rằng làm được cái này, hay giống như tu để thành cái này hay thành cái kia, hay là mình làm ăn để đạt cái này đạt cái kia, hay được chức tổng thống này, hay là chức to quyền lợi mà thất bại cái khổ. Nguyện cầu được cái này cái kia mà mình chẳng hạn như là ước nguyện để trở thành một sự nổi tiếng mà mình không được có thành khổ. Tất cả đều do tham ái gây ra cả, tham sân si gây đó có sự khổ. Thế vô ngã theo thầy thì nó Vô ngã thì tất cả mọi cái là mình biết là vô ngã là không phải của mình, không phải ngã mạn này. Giờ anh nói là của mình là có ngã, đúng không? đúng rồi. Thì mình nói là cái thân này tôi không già nữa, nhưng mà hắn cũng tự hắn già, tự hắn chết. Nếu mà của mình á thì mình nói đừng có chết nữa, đừng có bệnh nữa, nhưng mà hắn là không phải của mình nên là mình nói không được, mình điều chỉnh không được. Cái này là của người, của cái quy luật vô thường nó như thế, mình không điều chỉnh được, là không phải của mình điều chỉnh, không phải vô thường của mình nữa. Đó là do lục căn lục trần đấy. Do cái là không thuộc về của mình là thành vô ngã, mình không điều chỉnh được cái hành vi này. Vâng. Giờ anh mà nói là cái thân này là của tôi, là vô thường, thì mình nói đừng có già nữa, đừng có chết nữa, nhưng mà hắn vẫn già chết thì không phải theo mình, thì đó là vô ngã, đúng không? Nếu mà một người nào nói tôi không bệnh, không già chết, không sanh ra nữa thì mình phải tu tập, thì khi đó là khi mà mình tu tập vượt qua cái ngã thì nó thành vô ngã. Vô ngã là không phải sanh già chết, thì khi đó nó không có ngã ở trong đấy, nó vô ngã. Thì con hỏi là cái ngã nó từ đâu mà nó sinh ra ấy? Cái ngã này từ tham sân sinh ra, tham sân si sinh ra ngã này. Nếu mà hết tham sân si thì nó không có ngã, không tham nữa. Chẳng hạn như giờ cái ngã mạn này là nói tôi hơn, tôi thua, hoặc là tôi bằng, hay là ngã mạn tăng thượng mạn, hay là ngã mạn tôi như thế này, tôi đẹp, người kia xấu, yêu ghét, giận hờn, tất cả tham sân si đấy sinh ra ngã mạn này. Ngã này cho chấp thủ tôi là chấp thân, thì khi đó nếu mà mình vượt qua cái này thì mình không có ngã nữa, thành vô ngã những cái mình không điều chỉnh được. Con đọc kinh Phật họ nói là cái tâm, cái ngã là do lục thức nó sinh ra ấy. Tức là Cũng nằm ở trong tham sân si các căn này tiếp xúc với lục căn lục trần tiếp xúc với nhau nó mới sinh ra tham sân si. vâng, đúng rồi. Nếu mà không có cái đây thì nó không có tham sân si. Nếu mà ở đời một người mà không, cho dù lục căn lục trần tiếp xúc mà nó không khởi lên tham sân si thì nó không có ngã. Tất cả đều do ái thương ghét, yêu ghét ở trong đó, rồi dẫn đến tham ái, tham sân hận lẫn nhau, rồi si mê trong, rồi mới thành ra ngã mạn. Cái ngã của mình, ai mà tiêu diệt tham sân si thì ngã mạn cũng tiêu diệt luôn. Cái ngã là nó có cái tôi thì nó sinh ra. Nguồn gốc từ vô minh và gây ra. Vô minh là bản chất của nó là tham sân si. Vô minh là không biết cái đấy, đúng không ạ? Vâng, là si mê đấy. Vâng. Không hiểu biết theo đường lối, theo cái gì cả. Đó là vô thường, khổ, vô ngã. Nhưng mà đó là nói lý thuyết là như thế, nhưng mà tự mình chứng được, tự mình phân chứng, hiểu nghiệm được, thấy được rõ như thế, mình làm được đó, thì cả một vấn đề phải đi theo tập học nhiều, buông bỏ, xả bỏ cuộc đời, thì khi đó mới thấu triệt lần cái đàn đó. Giờ như con nói là con nói theo kinh sách, cái sự hiểu biết của mình đấy, Có thực hành. mình hiểu biết được.
mình nói học qua kinh sách nhưng mà mình thì chưa thực chứng được nó. Vâng. Mình thì vẫn ở trong cái thường vô thường này mình vẫn sống, nhưng mà mình vẫn kiên trì mình tập học để khi mình thấy rõ bản chất của vô ngã, hoặc là thấy rõ bản chất của tam bất ấn đấy, vô thường khổ vô ngã mà thấy được rồi thì mình không có gọi là đạt đến cảnh giới niết bàn giải thoát, không có tham sân si nữa. Đó nguyên nhân của nó, tham sân si là nguyên nhân của gọi là tập đế. Thấy được như thế thì nó là đạo đế rồi. Đạo đế là gì ạ? Đạo đế là con đường đưa đến diệt khổ, đưa đến diệt Có khổ đế, có tập đế, có đạo đế. đúng rồi, đưa đến diệt Có cái gì nữa? diệt vô thường, đưa đến diệt khổ, đưa đến diệt ngã, để trở thành cái không có ngã. Ở trên đời thì có cả khổ và không khổ. Vâng, tứ diệu đế đấy nhỉ? Vâng, có cả thường và vô thường, có cả khổ và không khổ, và có cả là ngã và không ngã, chứ không nó đi chung, chứ không phải là nói là tất cả đều là vô ngã cả, hay là tất cả là đều không khổ, có chỗ không khổ. Anh biết nói là khi mà con người tu hành vượt qua khổ, tiêu diệt hết khổ, đạt đến niết bàn, thì khi đó không có chịu khổ nữa, thì ở đó là không nói lên khổ, không có khổ ở đó, đúng không? Nhưng mà nếu mà mình mà chưa vẫn còn tham sân si á, chưa tu thành đến cảnh giới niết bàn thì mình vẫn còn khổ. Nhưng mà khi vượt qua khổ rồi nó không có khổ nữa, không có khái niệm khổ. Ở đó là khái niệm vô thường, khổ, vô ngã là lại sai, không đúng nữa, không phù hợp. Con thấy là cái khái niệm nó niết bàn ấy nó cũng hơi khó hiểu ấy. Khái niệm niết bàn thì không còn khổ nữa, nó là niết bàn. Dạ. Không tham, giống như anh ngồi đây không tham, không sân, không si mê nữa, thấy biết rõ hết tất cả mọi nguồn căn, cái gì cũng thấu rõ, thấu triệt hết, không còn cái gì bị chi phối của dục thế gian nữa, không có tham sân si chi phối được mình nữa, là niết bàn. Ngày xưa mấy năm trước con hiểu là nó là hư không trống rỗng. Vâng, hư không thì nó gọi là vô tận, biết không có cái gì mà biết được tới nó ở đâu cả. Hư không là bất biến, là thường hằng, không có gì thay đổi được nó cả, nó không bị tiêu diệt, nó hư không đấy. Nhưng mà ở đời á là có vô thường, có cả không vô thường, có cả khổ và có cả không khổ, và có cả vô ngã và có cả không vô ngã. Nó luôn có hai mặt đối lập của nó. Hai mặt, khi mình vượt qua, mình đi vào giữa nó phải không ạ? đúng là mình vượt qua cảnh giới này thì nó đạt cảnh giới kia. Vâng. Nếu mà mình còn khổ á, nhưng mà mình thấy diệt qua khổ thì nó không có khổ nữa, thì nó là có cả không khổ và có cả khổ, đúng không? Chứ không phải là nói là khổ hoàn toàn. Nếu mà một A La Hán mà nói là tôi còn khổ thì không phải. A La Hán thì hết khổ rồi, diệt khổ rồi. Đó là cái sự tam pháp ấn là như thế. A La Hán là hiểu như là tâm giống tâm Phật đấy. Vâng, A La Hán là tâm là không có tham sân si nữa. Vâng. Lậu đã tận, gọi là phạm hạnh đã thành, công các việc cần làm đã làm xong, không trở lại trạng thái này nữa. A La Hán là không có tham sân si nữa, gọi là lậu tận, không có khởi dục tham. Mà gọi là A La Hán bởi vì là phải nương nhờ pháp của Phật mới Vâng, đúng rồi, mới đạt được tâm đấy. Còn Phật là tự giác ngộ ấy. Vâng, đó là đệ tử của Phật, Vâng. là A La Hán. Đó là ở trong kinh sách thường gọi là hạt thanh văn. Thanh văn đó. Còn độc giác Phật thì lại khác nữa. Tự mình tu hành, tự mình giác ngộ, nhưng mà chưa đạt đến tận ngôi vị chánh đẳng giác. Chánh đẳng giác là nghĩa là gì ạ? Là toàn giác, cái gì cũng thấy biết hết, là tột cùng, đối tượng hết cỡ, hết mức tột độ cuối cùng của cái trí tuệ viên mãn, giới luật viên mãn, thiền định viên mãn, thấu triệt hết tất cả mọi cái là chánh đẳng giác. Không có cái gì mà không hiểu biết cả. Độc giác thì là vẫn còn giới hạn của nó ạ. Vẫn còn giới hạn, chưa vẫn còn biết một số, nhưng mà nó ở cái mức cao hơn thanh văn. Và nó là như thế.
Chuyên đi buổi sớm gặp bố chú tiền tiền. Học cho buổi chiều không chịu đến còn buổi sớm thì là vẫn cho được. Thế là Đánh cú hả? buổi sáng chiều đi buổi chiều thôi. Còn hôm nay cảm ơn cái tâm lòng tốt rồi. Anh cũng vào đâu rồi, ở đây không có xung quanh đây có cái gì đấy Tâm lòng tốt cho bố. Dạ, Nam Mô A Di Đà Phật. Tốt đẹp. Lúc nãy cái tấm vải ấy, đẹp hết rồi. Tấm vải của bên thầy chỉ cho con ấy. Con lấy không? Con có trong này không gần đủ đấy ấy. Vâng. Sao con tính lấy mà đẹp nhưng mà nghĩ đi nghĩ lại thì khoan đó. Từ từ. Khi đủ duyên thì lấy. Đủ duyên, khi nào đủ duyên thì mình phát tâm thì nó lấy nó thoải mái. Nhưng mà cái tấm vải ấy thầy đẹp hơn nữa. Đẹp dày. Phải thử nó tới đâu. Ở đây thì mát là trẻ. Con mấy lần trước đi bộ hành con hay ghé con nghỉ ở đấy. Ở trên đi qua cũng ở đây rồi. Và đi ở đây, đa số ở đây với lại ở cái nghĩa trang Tỉnh Gia đấy. Đến Thanh Hóa thì nhưng mà đi bên có được hình như được lần con ngủ ở cái đền thờ ở núi Hàm Rồng ấy, còn không là ở phía bên kia thì đa số con ở nghĩa địa. Dạ, ở nghĩa địa bên đường đó. Với lại nói chung là con đi á ngày xưa là tối chỗ nào là con tối rồi con mới tấp vào đấy. Rồi con nghỉ rồi con mới đi. Thưa thần, hoàng đế thưa mất. Mấy ngày hôm nào thì con có gặp thầy thì nhắn.
Vâng, dạ. Nói, khi mà được họ mọi người chú ý đây, ở này nọ đang coi trọng để gặp, để coi cái tâm mình hắn có tham không, chứ không hắn ưa thích như thế rồi để khi mà không có ai nữa để hay là người ta nói người ta chê xem hắn có buồn khổ, để khắc phục cái cung kính lời dưỡng mình bỏ, chẳng hạn bây giờ mọi người nổi hay không mình không có quan tâm cái việc đấy, hay là cô ghét hay không mình cũng trải cái lòng không về sân hận họ để tập cái đấy cũng quan trọng đấy. Xả được chứ không phải là tham nó đến rồi sân nữa, nó đa chiều ở trong không phải một chiều. Hình như mấy năm trước thầy cũng đi như này phải không ạ? Dạ mấy năm trước 6 năm trước, năm 2018 thì con bắt đầu đi, bỏ chùa bỏ nhà thì bỏ chùa, thì khi đó thì con cứ bộ hành đi trên đường á, nói chung con cũng không có hành trình đi Bắc Nam để làm gì cả, nhưng mà lấy cái quãng đường mình á để mình rèn luyện, mình tập học, mình đi rồi là bắt đầu từ năm 18 đến giờ thì con đi lần thứ tư, đi ra đi vào, và 4 lần con đi. Đi thì nói chung là con thì giờ thì không phải là tính 4 lần hay mấy lần nữa, nhưng mà hữu duyên với lại khi nào là con bộ hành, cái suốt đời con bộ hành. Nhưng mà đến lần này con mới thấy là thầy nổi tiếng trên mạng. Dạ đến lần này thì do là thông tin mạng họ đăng rồi mới như thế này, chứ trước con đi là không ai biết, con đi âm thầm đó, rồi đi tới đâu thì con tới đây họ xin họ tối rồi hay là cái gì họ cũng không để ý, không có chụp. Nhưng mà sau này có mấy cái anh đi ở trên Đắk Lắk á, trên đấy trong miền Nam á, rồi ra rồi sau này rồi đi rồi họ có cái quay phim á, họ hỏi rồi thành ra mọi người ai cũng biết đi, chứ không là trước là không có, con đi không hề ai biết. Đúng rồi, có cái anh gì mà đi lên núi thăm thầy đấy. Anh Nhân Gà. Đúng rồi. Anh Nhân ở trong Nha Trang á, anh đấy thì cũng do mấy người ở ngoài, con đi ngang cái cầu Long Biên á, có anh nào chụp đó rồi nói rồi, hay là trên Đắk Lắk á, rồi tung ở trên nha. Nhưng mà trước á thì anh đó cũng chả biết. Con ở trong, tại vì ra ngoài miền Bắc như thế này, chứ ở trong miền Nam á thì người tu thì nhiều, thì họ thấy bình thường. Con cũng là một người tu ở trong mà, rồi sau do con đi như thế rồi họ quay rồi như thế này, nhưng mà để xem mình nói chung tập có cũng như không có, kiểu họ có biết hay không biết đấy, mình cũng như nhau cả. Tại vì mình cho dù cỡ nào thì mình cũng ngày mình thất thực mình ăn bữa, mình giữ giới, tiền bạc mình không lấy, không có tiền, khi nào cũng thế thì mình bình thản để kiểm tra cái tâm của mình. Không đụng đến tiền bạc, cái tâm nó thanh thản ấy. Vâng, không có tiền. Con có xem phim một đời Đức Phật ấy. Dạ. Thầy đang nói dùng tu nấu Đức Phật cái thầy ngày xưa. Vâng, mình nghe kinh sách ngài mình học tập theo Phật mà, mình làm đúng như thế này, nhưng mà đó là đúng hợp lý. Con thì suốt đời con không có nhận tiền, không có tiền bạc gì. Tu hành con đi tu không phải là để danh lợi, con không vì cái thế. Con đi tu theo cái lời dạy chân chính của Phật, để con mấy niềm tin này con mới đảnh lễ, con làm theo cái lời dạy đấy, để mục đích là đạt được cái sự thoát khổ của mình đấy. Tức thì mình cũng vì mình đi hữu duyên với ai thì mình nói hữu duyên với, ước nguyện cho mọi người đều hạnh phúc, mình cũng được hạnh phúc và mọi người cũng được hạnh phúc. Thầy đang thực hành tứ niệm xứ là từ bi hỷ xả. Vâng, tứ niệm xứ thì quán thân thọ tâm pháp. Từ bi hỷ xả thì pháp môn gọi là từ vô lượng tâm. Cái đấy trong 37 phẩm đạo đấy. Tứ niệm xứ thì thiền quán
bốn chỗ, bốn nơi thân thọ tâm pháp, từ bi hỷ xã cũng tốt đẹp, thành tựu được thì tốt đẹp, nhưng mà mỗi cái tùy theo mỗi người, tất cả mọi cái đó là đều chung với nhau cả. Tứ niệm xứ cũng từ bi hỷ xã. Nhưng mà một người tu hành thiền định theo Phật thì phải có tâm từ bi, nếu không có thì cũng chả tứ niệm xứ được. Nếu mà từ bi không có sân thần thì làm sao mà tứ niệm xứ được. Các bạn à? Dạ. Thuận tiện chỗ nào, như ở đây thì có mấy cái nhà này tránh mưa được, lỡ mưa mình tránh, mình vào mình ẩn nấp đó. Còn dưới cầu cùng ngủ, thuận tiện mưa ấy, hay là bãi trống hay gốc cây khu rừng rậm, khu rừng mà có cái chỗ mà sạch sẽ đấy, đừng có cỏ mình cũng vào ngủ cả. Ở ngoài ruộng, ngoài nhà nói chung là thuận tiện. Chỗ đâu ngủ? Vâng, chỗ nào mà họ đừng đuổi mà yên tĩnh đấy, mình chọn cái nơi thoáng mát, ít mũi, ít ấy côn trùng, mình nghỉ tạm qua đêm, đánh nắng đánh mưa được thì mình nghỉ. Nhà hoang thì mình con cùng ngủ, nhà hoang bỏ mà họ để lâu ngày đấy, bụi bặm đó, mình vào mình quét dọn em, hay là một chỗ nào nhỏ nhỏ đó mình vừa mình nhé, xin ngủ được. Tạm thời hữu duyên ở đâu thì tới đó. Ngủ ở đêm ở những chỗ đấy thì thầy có thấy cái tâm nó sợ hãi không? Mình có cái tâm sợ hãi chứ, nhưng mà mình khắc phục, dùng tứ niệm xứ khắc phục khó khăn. Quán tâm trên tâm này. Khắc phục tham, khắc phục sân, khắc phục đấy. Mình đi như thế này rồi nói thôi, nếu mà có quỷ thần hay ma quỷ hay cái gì thì muốn chém giết thì hay là người đây thoải mái thì con ngồi xin ngủ đây, đêm rồi mai đi muốn làm gì đó làm, chết thì thôi, sống thì tu tiếp, đứng dậy mặc y áo tu tiếp, chết rồi thôi mang thân khác tu, còn không thì đi theo phước nghiệp của mình ấy. Mình nghĩ như thế rồi thôi, mặc kệ muốn làm gì đó làm. Như ngày xưa mà mình nằm ngủ đấy là bóng đè hay bóp cổ ấy, muốn làm gì đó thì làm ấy, đây không chống. Vâng, mình buông, nói tư duy như thế rồi thì mình mặc như thế tới. Còn có ma quỷ hay không có ma quỷ mình chả cần, mình chả biết, có cùng xin mà cùng tốt đẹp và không có cùng tốt đẹp. Mình cứ tới mình nghỉ rồi mình đi, nhưng mà nó khởi lên sợ hãi, nhưng mà mình trấn an rồi mình an ổn mình ở. Chứ nếu mà không trấn an được thì có những chỗ bỏ chạy, có những người con ấy chắc chắn nếu mà không tu hay không giữ không ấy, tới những chỗ rất là vẫn sợ chứ. Đúng rồi. Có sợ hãi khởi lên, nhưng mà mình vẫn có sợ kiểu gì mình cũng ở đó qua đêm, sáng ngày mình mới đi. Không thì có, nhưng mà có những chỗ thì nếu mà theo con nghĩ thì không ấy thì chắc nửa đêm chạy, nửa đêm chạy sợ, mình sợ có nhiều chỗ không bình thường mà con cũng không hiểu đó là cái gì nữa. Tại vì mình thì chưa có thiên nhãn, chưa có đủ lực để mình nhìn thấy đó là cái gì, kiểu vô hình Đó, mình không biết. thầy kể lại câu chuyện đấy được không ạ? Chẳng hạn như giờ con tới cái nhà hoang mà con nghĩ mà nhà người ta bỏ, mình ngồi ngoài như thế này, mình ở mà như trong nhà nghe tiếng quét dọn rồi giống như con người bình thường hay dọn bàn ghế ăn uống đi lại ở trong đó. Nhưng mà thực tế trong đấy không có ai cả, vẫn nghe tiếng mà mình vẫn tỉnh thức bình thường như thế này. Mình cứ thấy như thế, nhưng mà rồi đến khi mình nghĩ như thế rồi không thấy nữa, không nghe nữa. Nhưng mà mình cũng không biết, nhưng mà nếu mà ở lâu chẳng hạn như bình thường mình thấy nó xảy ra kỳ lạ lắm, tự nhiên nghe tiếng nổ rồi tiếng kêu rồi tiếng hoạt động của những cái bình thường ấy, của mùa nói chung là cái cảnh đó mình cũng khó nói được, khó diễn tả. Nhưng mà nếu mà mình ấy thì mình chạy, nhưng mà mình thì không biết đó là cái gì. Nhưng mà tâm thì hắn mình có khởi sợ, nhưng mà rồi mình nhưng mà đặc biệt là mấy cái nhà hoang hay có, ở cái nhà sang trọng mà có vào mà to lớn là họ bỏ ấy, không ở được ấy, người con nghĩ đấy rồi.
vào nữa là tại sao những cái nhà này đẹp như thế này mà họ không ở nhỉ? Họ bỏ bao nhiêu tiền bạc để xây rồi mà không ở. Mình vào đây mình ở. Có thể là cái tiền mà xây cái nhà đấy ấy, là tiền không chính đáng, Và nó là ác duyên, ác nghiệp. nên là nhưng mà rồi mình vào ở, nhưng mà lần đầu tiên thì mình thấy như thế, nhưng mà lần thứ hai thứ ba mình vào thì thấy an lạc, không có cái gì hết, thấy an ổn, Không có ai quấy và không có quấy phá, thì mình nói là tất cả mọi cái là đều tốt đẹp. Còn người ta không ở được là cũng bị như thế, họ mới không ở được. Rồi nửa đêm rồi làm tiếng như thế. Như có nhiều nhà thì ngày xưa con ở đời thì nghe đấy có cái nhà ban đêm á, nhà đấy không ai ở được, cho Tây về ở cũng không được, cho không ở cũng không được, thì ai ở thì trong gia đình thì nghe nói là con thì cũng không nói cái này để gây cho mọi người sợ hãi, nhưng mà hay mê tín, nhưng mà thực tế là mình không phải là mê tín, không phải sợ hãi cái đấy, tại vì cái tâm mình không phải cầu cúng bái gì cái đấy, nhưng mà mình làm cái điều thiện, điều tốt, có giới đức giới luật thì cho dù có cái gì nữa nó họ không có hại mình, nhưng mà đa số là giới đức giới luật tu hành ấy, thì hai cái đấy. Bây giờ mình cứ sống lương thiện tốt đẹp, không có hại ai ở đời thì những cái đó nó không có. Nhưng mà cũng thấy đó, mọi người hỏi thì con cũng nói có cái trường hợp đó thì con cũng nói thật là như thế. Nhưng mà con cũng khuyên mọi người mấy cái đấy đừng có sợ, con tới con ở bình thường. Thầy tinh tấn rồi nên là con cũng tới con ở có định lực. Con thì không phải là nói ra để thách đố hay là một cái gì để mình nói không sợ ấy. Vâng. Nhưng mà con là nói ra để có những cái chỗ mà sợ hãi, lông tóc dựng ngược như thế thì mình cũng tới mình ở để mình tập cái tâm, tập cái sợ hãi đấy, khắc phục cái sợ hãi. Chết mình thôi, nhưng mà tới để con cũng thấy bình thường. Nhưng mà đối với con là không phải là tới để cầu cúng bái để mà được khỏi sợ. Vâng. Để mình xin họ, mình ấy nghỉ ngơi đấy. Mọi người nếu mà có thật thì cho con nghỉ ngơi để tự đến đây để học tập tu hành, nhưng cũng không phải là để mục đích gì cả. Rồi mình đến mình ở bình thường, rồi mình cũng rồi dần dần nó quen, rồi đi đâu rồi mình lại tới đó mình ở. Mình cũng chả lo. Ngày xưa thì ở đời thì con chưa tu hành thì thấy cũng hay bị bóng đè, nhưng mà khi con phát nguyện tu hành theo lời Phật dạy rồi mấy cái đấy nó hết thì không có. Để con chụp bức ảnh làm kỷ niệm. Dạ cái đấy thì được ạ, thoải mái mọi người. Đối với sức khỏe bà mẹ và trẻ sơ sinh, sử dụng các biện pháp kế hoạch hóa gia đình để giúp các cặp vợ chồng kiểm soát được khoảng cách giữa các lần sinh, làm giảm bớt tỷ lệ. Thôi rồi để đấy là tí cỡ bỏ. Với gia đình mà cho toàn xã hội, dưới đây là lợi ích từ việc kế hoạch hóa gia đình. Bình thường là thầy mấy giờ ăn vậy? Dạ con trước khi mặt trời lên họ bố thí cho thức ăn khi nào đủ thì dùng khi đấy. Trước 12 giờ chẳng hạn như giờ dùng rồi là đến mai mới dùng, là sau 12 giờ thì không dùng nữa.
Cá dưới này hấp dụng. Và không hết, nó bỏ đằng kia hết. Vâng. Mà không tìm mấy con gà nó đi đâu ấy. Hôm nay hồi sớm có người cho cơm. Vâng. Trong nghĩa trang liệt sĩ có cái cô biết cô tới cho cơm đến nhà đủ rồi con dùng như kia rồi. Cô ấy dưới thành phố xuống ạ? Con cũng không biết được ở đâu nữa. Nhưng mà họ tự nhiên sao họ biết con ở đó họ tới. Họ cho thì đi trên đường là tùy duyên. Vâng. Ai gặp ai cho đấy nhưng mà biết thì đấy, nhưng mà đi trên đường để hưởng duyên. Mọi người cho cái thức ăn á, rồi cho đủ rồi không đi được nữa. Nặng rồi họ cho nhiều. Đi trên đường á, đáng nhẽ là còn tới cái đường rẽ ngồi nghỉ. Nhưng mà họ cho nhiều quá rồi đi không được nữa, vào đây để tìm cái chỗ. Có mấy người cho vào đấy? Nhiều người. Dạ. Một người cho chai nước thì 5 người 5 chai là đã ôm không nổi rồi. Hay là bánh mì ấy, Vâng. một người cho 2 cái, mấy người là đã mấy cái rồi đi không được nữa là dùng đây nghỉ rồi là dùng xong rồi họ cho mới từ chối được họ. Ăn rồi không ăn nữa, không lấy được. Lấy nhiều không ăn lãng phí đúng không ạ? Bây giờ đâu ăn hết được. Không lấy thì họ buồn. Không lấy không được, lấy không trách được. Nhận tiền cũng đã khó rồi. Họ ép theo anh kia đưa tiền nói Ném lên. không nhận tiền vứt cho bỏ trong bát hay gì. Đâu phải từ chối họ mà dễ đâu. Tối ngủ thầy có phải dùng chăn đắp gì không ạ? Con từng đây rồi. Đây là cái chăn của con rồi. Đấy. Đây là y, đây là chăn. Đó là y á, cái đó là gọi là y áo. À. Cái đó ở trong bên Nam trong kinh nhá, gọi là cái y 2 lớp, y tăng trở lê, y kép. Cái đó để mình trải ngồi, trải nằm hay là đắp nằm ngủ, hay là mình ngồi thiền mà lạnh quá mình cầm. Thầy là có 2 chiếc đây ạ? Cái này là cái bạt ra ngoài này mua, có cái cô kia cho để khi mưa đấy, lại ngồi thôi chứ kia tới chỗ bụi, chứ cái này không phải. Cái này thì không phải y, cái này thì quăng cái tấm bạt. Ngoài y bát thầy còn mang theo gì nữa không ạ? Ngoài y bát thì con đấy, đồ con đấy. Trong này mấy cái vải với này cái cây với này dâu lam với này như đồ bánh chai ấy. Vâng. Mấy cái nhựa. Hôm kia nhặt được cái miếng vải bùng, nhưng mà cái này rồi cũng quăng đi. Cái này thì mấy cái dây để khi nào mà tới mưa đấy mình phơi y, giặt ra rồi mình buộc, mình phơi cái y mình giặt á, buộc cái cây trong địa hay là gốc cái đây thì mình phơi, nhưng mà bữa nay không giặt thì cũng thôi. Thầy giặt là thầy ra ngoài sông ạ? Dạ, ra sông hay là hồ như thế này. Dạ. Đây thì để làm cái đèn hôm anh cho, để lỡ đêm đi ở trên rừng nó đi. Đấy, cái kéo cái này, cái lưới lam cái này, cái đây là cái cây dù cho mà hư đấy. Rồi mình bẻ, mình lấy cái này để mình khi mình tới mình gặp mưa hay là cái gì là để mình dựng lên rồi mình chống cái y. Thế thôi. Đây là toàn bộ đồ đạc.
cái này thì cái bản đồ, cái này mấy cái số kinh sách ấy. Cái này được con xem máy để con xem cái mình đi tới điểm nào cái quốc lộ nào mình ghi đây này. Rồi những cái kinh sách những cái điều mình học ấy, mình lấy mình ghi đấy. Đó, không có gì hết. Đây đường đi chỉ mình đi hướng dẫn mình đi vào đâu tới cái lịch trình mình đi á, theo đường. Chỉ đường ấy. Chỉ đường cho mình, con ghi lại đây. Tới Thầy đó. qua Hà Nội chưa? Chưa. Tới đó con mới tới. Chẳng hạn như là đi đây là mình đi vào kia. Tới đây là mình đi vào cái cao tốc 20 đấy, đi đường Trần Duy Hưng này, sang cái Đinh Láng này, đi vành đai 2 rồi qua cái cầu Nhật Tân đó, mình đi theo HA14 này, đường Võ Nguyên Giáp ấy. Đấy là Hà Nội đấy ạ. Quốc lộ 18. Đi về cái đi gọi là đường cao tốc Hạ Long Hà Nội ấy, Nội Bài á. Vâng. Mình đi theo cái đường đó để mình vào quốc lộ 3. Thì cái này con cũng xem qua để con biết cái đường đi của con. Cái này thì giữ rồi, khi tới đó là xem xong rồi con cũng vứt đi. Cái đấy là ai ghi cho thầy ạ? Cái này là hôm vừa ở trên Đắk Lắk á, vào cái chỗ đép kinh sách con tự tra lấy trên mạng á. Ở trên có nhà cái thầy cư sĩ ở trên Đắk Lắk á, có cái điều kiện có máy mạng á, con ghi ít kinh sách rồi sẵn tiện rồi xem cái bản đồ, xem cái đường mình đi á, mình tra trên Google Maps. Bây giờ thì cũng chả ai tra cho mình. Vâng. Họ cũng không biết định cho mình cái bản đồ, cái quãng đường nào để mình đi á. Rồi nhưng mà có cái này thì ra để mình đỡ khỏi bị lạc. Chứ không đi rồi họ chỉ đường sai thì không biết đường nào. Ở đây là cái túi, cái đồ của con nhiều khi đi trên đường họ tưởng tiền. Nhưng mà thực tế không có. Khi anh này hôm bữa anh cho cái kéo dao lam với kim chỉ đây, cái cào râu á. Vâng. Đấy. Rồi cái này thì cái kéo bấm chỉ, kéo để cắt khi y rách á, để mình cắt mình may. Đó, còn đây là rác. Cái đây là cái túi này là cái bạt này là cái cô ở dưới đấy, cô mới mua cho hôm bữa con nhặt cái bao xi măng. Đi tới đâu nhặt cái tấm xi măng nó dễ, nhưng mà ra ngoài mùa mưa là phải có cái này. Vâng. Để mình tới mình rải, mình ngồi giữa ướt át rồi lỡ mưa có thể mình ở ngoài rừng ấy mình che được. Được rồi, dùng bữa xong rồi. Ngày mai hữu duyên thì dùng lại tốt đẹp. Thầy ăn một bữa này cũng quen rồi nhỉ? Dạ, con một bữa như thế này năm thứ 9. 9 năm rồi, từ nửa 2015 đến giờ. Gọi là từ tháng 7 năm 2015 ấy. Đến giờ là con dùng một bữa. Cái này có phải gọi là áo cà sa không thầy? Hay là... Vâng, con tùy theo. Áo cà sa nó khác ạ? Hay là... Ai muốn gọi cà sa thì cà sa, mà ai muốn gọi áo thì áo, ai muốn gọi y thì y. Nhưng mà như theo con gọi là cái tấm vải để quấn che thân thôi. Ở cái phương tiện này tùy theo cái cà sa, hay là hay là cái gì, tấm cà sa hay là chủ yếu là cái tâm ấy. Nếu mà cái tâm người đó
mà tu hành mà thiện pháp mà giữ tròn giới luật với nghiêm chỉnh mà có giới có định á, họ mặc cái gì cũng cà sa. A La Hán mà mặc cái tấm gì ở trên người là cũng là cà sa, nhưng mà một người mà phàm phu ở đời mà cho họ cái tấm cà sa đó họ mặc lên cũng chả phải gọi là cà sa, đúng không? Vâng. Cũng nói cà sa nhưng mà thực tế cái người đó không nói là, tuy là họ cho là cà sa nhưng mà theo con thì cái người đó mặc trên người cái gì cũng không được gọi là cũng không xứng để cà sa. Nó không chân thật, đúng không ạ? Dạ, thì chủ yếu là cà sa hay không là cái giới đức giới hạnh, cái có đầy đủ giới, có đầy đủ tịnh định tuệ á, viên mãn như lời Phật dạy thì đó là cà sa. Thực tế là cái tâm bây giờ anh thấy không, đi ra một người ngoài đời á mà giờ chưa tu hành gì mà cạo tóc á, mà mọi người cứ cho là cà sa màu vàng ấy, đưa cho người đó mặc lên như thế cũng đâu gọi là cà sa được. Chẳng qua là cái hình thức cái vỏ như thế, nhưng mà bản chất thì đâu phải. Nên là cái quý trọng hay không là cái bên ngoài, đó là cái bên ngoài cái ấy thôi, chứ còn chủ yếu cái lõi á. Vâng. Cái lõi chắc bên trong á. Tâm không thật thì nó cũng là áo giấy, đúng không ạ? Dạ đúng rồi, cái thành như Phật dạy trong kinh gọi là thành tựu lõi cây. Vâng. Cho nên những cái người mà mặc áo đó mà không có lõi bên trong thì cũng như cây chuối. Không, mình vẫn gọi cà sa đấy, nhưng mà mình kêu cà sa hay là y áo thì nói chung là cái phẩm chất đạo hành của họ ấy. Thì đạo đức cái lối sống nhờ phẩm hạnh giới hạnh thì cà sa. Con lên xe về thầy nhá. Thầy cứ ra rồi thầy bắt xe để thầy về công việc của thầy thôi. Cứ về thì cứ theo giá Về nghĩ lại suy nghĩ nhiều cái đó. suy nghĩ cho chín chắn, cho chắc chắn, chứ không đi rồi nó chịu không nổi. Với này đi trên đường thì mình chưa xác định được ấy. Mấy ngày đây con thì cũng không có gì cả, nhưng mà nói chung con cũng để tập xả bỏ cái tâm sân hận của mình. Nói chung tất cả đều bình đẳng, ai cũng đều như người thương thân của mình ấy. Chẳng hạn như thầy đi theo con nghĩ nữa là nhiều khi đây là lỡ anh em mình xin đi cùng với mình để đuổi họ không được, hay là nói chuyện này chuyện kia đấy, mình bình đẳng. Nhưng mà thấy thầy phải về phải chăm, đừng có để cho mẹ buồn, chăm lo cho họ cái cả, rồi khi đó mình đi chứ giờ làm cho họ khổ. Như mình Đức Phật dạy là sống không có làm khổ mình, khổ người khác, khổ cả hai, mình cũng khổ mà họ cũng khổ. Nếu mà mình dứt tuyệt mà mình đi được á thì họ khổ rồi họ hết, nhưng mà mình lại cũng không tu cũng không được, mà làm cái kia cũng không được, rồi đâm ra đó thất bại cả hai, rồi cả hai cùng khổ. Nhưng mà giờ thầy mà đi mà bỏ mẹ đi mà buồn khổ như thế mà thành đạo A La Hán hay thành Phật ấy, cái thì đâu có khổ nữa. Nhưng mà mình tu cũng giữ giới cũng không được, ngồi thiền cũng không trong, suy nghĩ về mẹ rồi lung tung cả lên rồi loạn hết cả, rồi mình cũng tu cũng không được, mà mẹ mình thì cứ chịu khổ ấy. Rồi mình giải quyết cho họ bù xong xuôi rồi xin cố gắng thuyết phục họ xin được xuất gia tu hành, rồi thì mình đi nó thoải mái. Cái tâm mình hay là những cô vợ hay là những cái việc ở nhà đấy, giải quyết nói với họ cho xong xuôi đâu vào đó, rồi mình nợ nần cái gì ở đời, có cái chuyện gì nữa là mình lên đường mình tu hành. Được, cái đấy thì hữu duyên. Hôm này 2-3 bữa rồi mình nói là được rồi đâu. Phải kiên trì Tùy từng nơi thôi. đâu, không phải tùy từng nơi, nhưng mà phải kiên trì cả đời. Khi nào cũng thế, mục tiêu là kiên trì giữ vững thì may ra mới
học tập được, chứ không chẳng hạn như mình nói là thôi tôi biết sống nghỉ địa như thế nào rồi, tôi cần rồi tôi về nhà rồi lại như thế này từ ngã mạn ấy. Hay rồi cơ bản là lâu dài ấy, chứ không phải là nói được rồi là tôi xong rồi, không phải. Phải kiên trì đời sống giữ vững, rồi hướng dẫn cho mẹ làm thiện, tu hành giữ giới, là được rồi mà, tốt đẹp. Cố gắng, con cũng cố gắng. Đấy, nhưng mà đi trên đường thì cũng cố gắng học tập. Thì cho con hỏi Trong lâu nay con Thank you.